Cả nước gần 119.000 ca COVID-19, hai tỉnh bổ sung gần 60.000 F0. Ngày 3 tháng 3, Bộ Y tế cho biết số ca mắc trong ngày tăng vọt, cả nước ghi nhận 118.790 F0, trong đó 77.226 ca cộng đồng. Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước với 18.661 ca bệnh mới. Tính từ 16 giờ ngày 2 tháng 3 đến 16 giờ ngày 3 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 118.790 ca nhiễm mới, trong đó 10 ca nhập cảnh và 118.780 ca ghi nhận trong nước, tăng 8.500 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố, có 77.226 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước với 18.661 F0 ghi nhận trong ngày, tiếp đó là Nghệ An 6.152, Bắc Ninh 5.648, Quảng Ninh 3.956, Nam Định 3.801, Sơn La 3.751, Hưng Yên 3.497, Lạng Sơn 3.250, Phú Thọ 3.168, Thành phố Hồ Chí Minh 3.126, Vĩnh Phúc 2.835, Thái Nguyên 2.793, Bắc Giang 2.673, Hòa Bình 2.610, Hải Phòng 2.581, Đà Lạt 2.480, Lào Cai 2.414, Ninh Bình 2.364, Hải Dương 2.360, Yên Bái 2.358, Quảng Bình 2.335, Bình Dương 2.282, Tuyên Quang 2.269, Hà Giang 2.178, Thái Bình 2.131, Khánh Hòa 1.977, Bình Phước 1.948, Điện Biên 1.843, Cao Bằng 1.838, Cà Mau 1.708, Hà Nam 1.645, Đà Nẵng 1.465, Bình Định 1.450, Bà Rịa, Vũng Tàu 1.321, Thanh Hóa 1.056, Gia Lai 1.002, Quảng Trị 995, Lâm Đồng 983, Đắk Nông 836, Phú Yên 835, Hà Tĩnh 828, Bến Tre 817, Tây Ninh 691, Bắc Cạn 537, Bình Thuận 486, Quảng Ngãi 453, Thừa Thiên Huế 351, Quảng Nam 346, Vĩnh Long 293, Bạc Liêu 260, Đồng Nai 237, Kon Tum 193, Long An 165, Cần Thơ 147, Kiên Giang 101, Trà Vinh 83, An Giang 55, Đồng Tháp 47, Ninh Thuận 36, Sóc Trăng 35, Tiền Giang 29, Hậu Giang 15. Trong ngày, Sở Y tế Hải Dương đăng ký bổ sung 29.360 ca và Sở Y tế Thái Bình đăng ký bổ sung 28.000 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Hà Nội tăng 3.547 ca, Nghệ An tăng 1.823 ca, Bình Dương tăng 1.249 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 95.127 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 3.885.631 ca nhiễm, đứng thứ 30 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 142 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 39.335 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 3.878.220 ca, trong đó có 2.547.708 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 541.987, Hà Nội 319.048, Bình Dương 301.609, Đồng Nai 101.825, Tây Ninh 96.555. Về tình hình điều trị, trong ngày có 33.740 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.550.525 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.840 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.039 ca, thở oxy dòng cao HFNC 371 ca, thở máy không xâm lấn 89 ca, thở máy xâm lấn 332 ca, ECMO 9 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 2 tháng 3 đến 17 giờ 30 phút ngày 3 tháng 3 ghi nhận 95 ca tử vong tại Hà Nội 20, Hải Dương 7 ca trong 2 ngày, Thanh Hóa 6 ca trong 2 ngày, Đắk Lắk 5, Đồng Nai 5, Hà Giang 5 ca trong 2 ngày,
Đà Nẵng, 4. Lâm Đồng, 4. Bình Định, 3. Kiên Giang, 3. Quảng Ninh, 3. Bình Thuận, 2. Cần Thơ, 2. Cao Bằng, 2. Hà Nam, 2. Hà Tĩnh, 2. Lạng Sơn, 2. Ninh Bình, 2. Phú Thọ, 2. Thành phố Hồ Chí Minh, 2. Bình Phước, 1. Đắk Nông, 1. Đồng Tháp, 1. Gia Lai, 1. Hải Phòng, 1. Hòa Bình, 1. Lào Cai, 1. Phú Yên, 1. Quảng Ngãi, 1. Quảng Trị, 1. Thái Nguyên, 1. Trà Vinh, 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 95 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 40.547 ca, chiếm tỷ lệ 1% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 2 tháng 3 có 376.284 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 195.672.969 liều.